Hét cái gì mà hét, đúng là không có tố chất. Không được xả rác ở đây. Bà nói gì, muốn kiếm chuyện phải không? Ai nhìn thấy chứ? Cẩn thận tôi sẽ kiện bà vì tội phỉ báng. Tôi nhìn thấy nè. Vậy thì sao nào? Đây vốn dĩ là công việc của bà ta. Mỗi tháng tôi đóng tiền vệ sinh là vì cái gì chứ? Lấy tiền của tôi thì phải làm cho đến nơi đến chốn. Nghĩ ăn được tiền của ông đây mà dễ à? Cẩn thận lời nói của anh đi. Mày muốn làm anh hùng đúng không? Ăn xít đi. Không chỉ mỗi rác mà người cũng cần phải phân loại, bảo vệ môi trường, ai cũng có trách nhiệm, tôi là chiến binh xanh.